Ô cả nhà, hôm nay chiều chiều á, tức là mình từ Đắk Nông về, mình nghe mấy ngày nay rồi, nhưng mà mình đi ở trong đây lại không có cái nhà máy nào ở gần đây, mà đây là thuộc về nông thôn. Mà em nghe có cái tiếng kêu gì ở đâu đó, em không biết là tiếng kêu gì luôn đó cả nhà. Mà cả nhà chịu khó nghe trong âm thanh trong video nha, là nó kêu, nó chắc có khi điện thoại không biết có thu được không, có thu được nghe cái tiếng hú đó không, nhưng mà em nghe là nó kêu vu vu cả ngày luôn. Em không biết ở hướng nào em không biết ở đâu, nhưng mà em nghe là ở trước trên cao cả nhà, nó ở ngay cái hướng đó đó, cái hướng đó đó cả nhà, ở hướng đó là hướng đông đó. Hiện tại có nghe đó nè. Nghe cả nhà, giờ lại có gió chắc không nghe rồi. Hướng đó đó. Lại có gió rồi, nó có gió, mình nghe không gió, đang có gió nè cả nhà nè, bầu trời trong xanh luôn. Muốn nghe đó, nhưng mà chắc có gió là nó hút vô trong ghi âm điện thoại là không nghe được. Nó giống như cái tiếng người ta hút bụi, hay là bào mấy cái ván ép gỗ gì đó cả nhà. Mình không biết nó ở đâu. Ở trong đây thì chưa có công ty, chưa có xưởng gỗ, chưa có gì. Ở đây là chỉ có xung quanh là vườn thôi, nhưng mà em không biết là cái tiếng gì kêu. Nhưng mà không biết cả nhà có nghe được trong clip hay không. Nếu mà bạn nào mà nghe được thì comment cho mình nói nghe nha. Trong lúc mình đang cung chiếu á, cả nhà nào mà nghe được á thì nói trong bình luận cung chiếu luôn để cho mình biết nha. Hiện tại mình vẫn còn nghe nha cả nhà. Hôm qua á, thì mình nghe nó ở hướng kia là hướng nam, còn hôm nay nó lại chuyển về hướng đông. Mà em nghe rồi, hồi nãy em có hỏi người ta nói cũng có nghe, nhưng mà chắc có khi hoặc là có cái nhà máy nào đó nó làm xa xa đâu đó là nó vang, mình cũng không biết. Tức là hiện tại là ở đây là mình ở khu vực này là trong vòng 20 cây, không phải, tầm là
10 cây số là không có nhà máy, chưa có nhà máy. Nhưng mà chỉ duy nhất là có cái nhà máy, cái du lịch mà người ta mới mở là khu du lịch sinh thái Tre Việt, nhưng mà hiện tại giờ người ta đã đổi tên rồi. Là hôm qua là mình có tưởng là cái khu du lịch sinh thái đó là người ta khoan ván, ép vô tường làm nhà hay gì đó, là mình không có quay. Rồi hôm nay mình lại nghe nó lại chuyện về hướng này mà không biết cái gì. Chắc có khi mình phải đi hỏi, gặp ai đó là mình hỏi xem ai biết cái tiếng gì không thôi. Lại tiếp tục. Phải đứng im cái điện thoại mới nghe được, chứ còn mình đi là nó không nghe được. Nó chỉ có hướng đó thôi. Hướng đó đó. Không biết cái tiếng gì. Ngoài đó là xóm làng. Đây là một cái cánh đồng. Giờ nghe lớn này, lại ngưng rồi này. Nó giống như cái kiểu người ta dùng máy bào ván hay gì cả nhà. Nghe nó dỗ dàng mà giống như người ta làm mấy cái máy người ta ép ván này. Nó giống như cái dạng cung mà cưa ván gì đấy. Nhưng mà ở đây làm gì có cái công ty sùng gỗ này, vẫn còn nghe này. Mà không, cái dạng cưa mâm nó đâu có cái xưởng cưa nó đâu kêu vậy, nhưng cưa của ta đó kêu. Nhưng mà cưa mâm cưa nó phải như vậy, giống như cái kiểu người ta khoan vít dưới tường á. Đó đâu công trình vậy. Nghe mấy ngày nay rồi. Mình buồn có cái âm thanh là lạ cho mình nghe chơi cả nhà. Ở đằng sau mình á. Gần hết rồi, bây giờ này nghe nhỏ rồi, lúc lớn lúc nhỏ. Này là lúc lớn lúc nhỏ, lúc lớn lúc nhỏ không biết ha. Không biết tiếng gì. Mà con đi xuồng gỗ thì nó lại không phải là kiểu này. Nghe nó hay là lạ, cho cả nhà ngắm cảnh tiếp nha cả nhà. Đây là người ta làm vụ đông xuân này. Trong đấy hai con sĩ đó làm mấy cưa cây, nhưng mà tiếng mấy cưa đâu phải như vậy. Không phải tiếng mấy cưa đâu. Này chắc không biết tiếng gì thôi. Quay lên điện thoại bỏ sát điện còn nghe mà. Hôm qua là cứ tưởng là bên Tre Việt người ta mới xây cái du lịch, người ta ép ván ép tường. Nó giờ vẫn được nghe này. Bây giờ nghe lại hướng đó rồi đó. Hồi nãy mình sang cái chỗ cái cây xoài đó là mình đứng đó mình nghe cả nhà. Bây giờ mình lại chạy sang đường này. Làm đường người ta làm cái gì đó. Giống như cái xưởng, nhưng mà ở đây làm gì có cái xưởng nào. Ở trong khu vực này làm gì có cái xưởng. Người ta đang làm cái gì đó. Làm cái ruộng vô cái chỗ thiên gì đó, là cái ruộng này.
Đường mương thì người ta làm cống, làm này làm kia, xe ủi xe cá nữa chứ làm gì có cái tiếng như vậy được. Nó vẫn còn nghe đó. Mấy bài mua mấy cây đó hả, làm nhà hả? Có mua đâu cây đâu. Đi đứng đó quay phim, nghe cái tiếng gì đang đến quay cảnh mà nghe cái tiếng gì mới hỏi ấy. Mấy cây keo đó hồi nãy đó là có gió thổi lá quay lên đó, giờ còn nghe đó, mình không biết cái gì luôn. Kêu cứ tầm chiều tầm 3 giờ bắt đầu là nghe, nhưng mà mình không biết người ta mở cái gì, người ta mở cái xưởng gì mà nó kêu, cái đó mình không biết. Mà mình nghe trên bầu trời lúc đầu mình cũng hú hồn, mình tưởng là cái tiếng kêu của trên bầu trời, mà cái này là mình không hiểu rõ, không biết cái tiếng gì mình nghe, thì mà mình quay cho cả nhà nghe thử thôi. Thế cái này là không phải là mình nói là bầu trời có tiếng gầm lá cái này cái kia là không có nha, không phải nha. Cái này là cũng là có khi là họ làm cái gì đó ở xa xa là mình nghe vang nó theo chiều gió cả nhà, là vang theo chiều gió thôi. Tức là mình đi quay cảnh nông thôn ở trong đây, chỗ gần nhà cho cả nhà ngắm cảnh nông thôn buổi chiều ở vùng quê rất là yên tĩnh nha cả nhà. Nó có gió rất là yên tĩnh, vù vù. Mình mới về Đồng Nai được có 3 ngày 3-4 ngày vẫn còn nghe đó cả nhà, nghe nó là lạ. Đi hỏi 2 người họ cũng không biết, vẫn còn nghe đó ở đằng sau mình. Video mình quay hơi dài nha cả nhà. Cả nhà xem video thấy hay nhớ cho mình một like, một chia sẻ, một đăng ký kênh để mình có động lực làm video tiếp theo nha cả nhà. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Bye bye.